Rồi cho mình hỏi Dương ha, mình có theo dõi mấy cái trang cá nhân của bạn thì mình biết công việc của bạn rồi, rồi thấy mình rất là ngạc nhiên về có những cái tài lẻ khác nữa, đó là cái việc mà đàn nè, hát nè, rồi nhiều khi sáng tác nữa. Vậy nhân tiện hôm nay nè, Dương có thể dành tặng cho mọi người, quý vị khán giả cũng như hai MC đây một cái bài hát nào đó mà Dương đang cảm thấy có hứng thú. Dạ, thực ra cái đó thì em không gọi là tài đâu, mà một cái chiêu của mình để mình làm cho học trò học dễ hơn thôi. Thì nhân đây mà anh nghe bài hát mà em đã viết lại dựa trên cái giai điệu của bài hát rất là nổi tiếng của Jack là Đom Đóm, có mấy cái con côn trùng trong đó. Dạ. Chuồn chuồn mà bay dưới thấp thì trời đổ mưa lấm dấm. Chuồn chuồn mà bay lên cao thì trời ửng hồng nắng giáo. Dragonfly, gọi là dragonfly. Dragonfly mà cần dồn, ta biết bơi liền ngay luôn. Con chuồn mình gọi con fly, mật ngọt thì giữ nhau đai. Con này là chi ống nâu, chi à chi bay đi đâu lấy mật honey. Chi là honey bee. Là bi. Fireflies làm sáng đêm thâu. Cockroaches màu cánh nâu nâu. Còn cao cao là grasshopper. Còn bò rùa là ladybug. Sâu róm caterpillar sẽ hóa thân pupper. Mosquito kêu là mũi vo ve. Kêu là biển sang hè. Bì đó là loài bò cánh cam. Butterfly là điệp của lan.